Anh ấy vốn là một chủ cá chép may mắn, cúi xuống là nhặt được tiền, nhưng lớn lên lại thành người đi đường cũng té ngã không lý do. Cha mẹ qua đời vì tai nạn xe, thật xui xẻo. Công ty thì phá sản, ngay cả căn nhà duy nhất trong nhà cũng bị họ hàng cướp mất. Cuối cùng, anh không chịu nổi cú sốc, quyết định nhảy sông để kết thúc cuộc đời này. Nhưng lại được một đạo sĩ trẻ cứu lên. Còn bảo anh bị người ta mượn vận mệnh. Anh ngẩn người nhìn vị cứu tinh trước mặt. Người đàn ông khoảng 20 tuổi, mặc đạo bào màu xanh thẫm. Hóa ra là đạo sĩ. Thảo nào vừa mở miệng đã nói toàn chuyện kỳ lạ. Cô nương, tóc cô cao hơn trán. Nhìn là biết ngay mệnh quý hiếm ngàn đời. Sao lại muốn tự tìm đường tắt ở đây? Lại tự chuốc thêm nghiệp chướng làm gì? Ha ha ha. Tiểu đạo sĩ, nếu tôi tốt số như anh nói, thì đã chẳng chọn nhảy sông tự vẫn đâu. Từ năm 8 tuổi, tôi đã thành kẻ xui xẻo. Đầu tiên là công ty nhà phá sản. Cha mẹ mất vì tai nạn xe. Bây giờ thì ngay cả căn nhà cuối cùng cũng bị họ hàng lấy mất. Hôm nay cảm ơn anh, nhưng tôi giờ tay trắng. Thật sự không có gì báo đáp anh. Anh nên qua công viên đối diện bày sạp đi. Bên đó nhiều người lớn tuổi lắm. Họ hay tin mấy chuyện này hơn. Hesi, tôi không rõ chỗ nào sai lệch. Nhưng nhìn mặt cô, đúng là mệnh cá chép hiếm có. Nếu cô tin tôi, hãy cho tôi biết ngày sinh của cô. Tôi sẽ xem quẻ ngay tại đây. Nhưng là người hiện đại, anh chỉ biết ngày sinh thôi, không biết đổi ra bát tự thế nào. Đành lấy điện thoại xem lịch, rồi đọc bát tự của mình ra. Nghe xong, đạo sĩ càng tính càng nghiêm túc. Như thế không chắc chắn. Liền trước mặt anh, ném mai rùa và đồng xu thêm lần nữa. Ồ, tôi đã bảo không nhìn nhầm mà. Cô nương, cô không phải sinh ra đã xui xẻo đâu, mà là bị người ta mượn vận, chóng mặt thật. Rồi đạo sĩ lại nhìn chằm chằm vào mặt anh hồi lâu. Cô vốn nhiều phúc, lắm thọ, mệnh cá chết tốt, nhưng giờ phúc khí bị tổn. Mặt xanh sao? Đã thành kẻ xui xẻo tàn nát. Việc này lớn đấy. Đầu tiên là mượn vận, sau đó cắt luôn mệnh. Nếu vừa rồi cô chết dưới sông thật, thì toi luôn, để kẻ xấu đạt được ý đồ. Hesi, giờ yêu ma còn không được phép thành tinh, sao vẫn còn chuyện mượn vận huyền bí thế này? Thấy anh đầy vẻ hoài nghi, đạo sĩ sốt ruột muốn lay anh tỉnh. Cô nhớ lại đi, trước 8 tuổi, vận may của cô có tốt không? Sau khi vận tốt mất đi, nhà cô cũng bắt đầu xuống dốc, đúng không? Nếu tôi tính không sai, năm 8 tuổi, cô từng suýt chết một lần. Trời à, năm 8 tuổi tôi suýt chết vì bệnh. Chuyện này ngoài cha mẹ đã mất thì chẳng ai biết. Đúng là bị đạo sĩ này tính ra thật. Vậy anh nói xem ai mượn vận của tôi? Tôi chỉ tính được người này rất thân với nhà cô. Chuyện mượn vận, chỉ người thân cận với cô lấy được bát tự của cô, tóc, móng tay và chút máu mới làm được. Nghĩ kỹ xem, ai gần gũi có thể lấy bát tự của cô? Anh lắc đầu. Người biết bát tự của tôi nhiều lắm. Ngày sinh giờ chẳng phải bí mật gì. Tôi cũng chưa bao giờ để ý chuyện này. Những người trước đây thân với tôi đều có khả năng chẳng tìm ra được. Mà tìm ra thì cũng làm được gì? Cha mẹ mất rồi, công ty cũng phá sản. Xuân tôi còn bị đuổi vì không trả nổi tiền thuê nhà. Thật là chán. Hesi, chẳng còn ý nghĩa gì. Thấy anh chán nản, đạo sĩ sốt ruột như muốn kéo anh dậy. Chỉ cần lấy lại mệnh cách của cô, vận may mất đi sẽ dần quay về. Hơn nữa, cô không muốn báo thù cho cha mẹ sao? Nghe vậy, anh bỗng khựng lại. Về cái chết của cha mẹ, anh luôn nghĩ chỉ là tai nạn, chưa từng nghĩ là do ai đó hại. Nếu cha mẹ thật sự bị người khác hại chết, mà tôi cứ thế này ra đi, họ chắc sẽ thất vọng lắm. Ha ha ha, đúng rồi đấy. Tìm cái chết thì dễ, nhưng cô mà đi luôn, oán thù nhà cô chẳng ai báo nữa. Tôi là Ôn Nhu Ý. Dám hỏi đạo trưởng tên gì? Đến Trần Trường Khanh. Nhu Ý, mau mở cửa. Tiếng gõ cửa dồn dập vang lên. Mở cửa ra, hóa ra là bạn thân Giang Giao. Hôm qua cậu đi đâu vậy? Liên lạc mãi không được, làm tớ lo chết đi được. Tớ mang cơm cho cậu này.
Mẹ tớ vừa làm xong, nếm thử đi. Giang Giao là bạn học tiểu học của cô. Hai người luôn thân thiết. Cũng là người duy nhất không chê tôi, là kẻ xui xẻo. Nghĩ đến đây, lòng cô chợt thắt lại. Nếu nói ai có cơ hội lấy bát tự của tôi và mấy thứ cá nhân khác, thì Giang Giao cũng là một người. Cậu nhìn gì kỳ vậy? Chết tiệt. Tớ tốt bụng mang đồ ăn cho cậu, mà cậu còn không cảm kích hả? Nhìn bàn đầy món ngon trước mặt, toàn là món tôi thích. Ngay cả chi tiết nhỏ như tôi ghét gừng tỏi, cô ấy cũng nhớ rõ một một. Rồi cô gạt bỏ nghi ngờ trong lòng. Alipay nhận được 10.000 nhân dân tệ. Đây là lương tháng này của tớ vừa nhận. Cậu cầm lấy trước đi. Chẳng có gì là không qua được. Công việc này không hợp thì tìm cái khác. Như ý nhà ta giỏi giang thế này, mất cậu là thiệt thòi của họ thôi. Thôi, tớ phải về tăng ca đây. Tối tớ bảo mẹ mang cơm qua cho. Mấy ngày này cậu đừng nghĩ gì nhiều. Nghỉ ngơi cho khỏe đi. Đi đi, đi đi. Cậu yên tâm, tớ không làm chuyện dại dột đâu. Nhìn Giang Giao lúc nào cũng lo cho mình, cô càng thấy áy náy trong lòng. Giang Giao đối tốt với mình thế này, sao mình lại đi nghi ngờ cậu ấy chứ? Sau khi Giang Giao rời đi, Trần Trường Khanh cũng bước ra từ trong phòng. Căn nhà này tôi vừa đi xem một vòng, đã chỉnh lại phong thủy chút rồi. Không cần cảm ơn tôi đâu, lúc nãy nhất thời bốc đồng, cô đã kéo đạo sĩ này về nhà luôn. Giờ bình tĩnh lại, cô bỗng thấy hơi hoang mang. Cứ thế dẫn một người lạ vừa gặp về nhà. Nếu anh ta là kẻ xấu thì sao? Lỡ anh ta muốn đánh cắp thận tôi thì sao? Hay có ý đồ gì khác nữa? Tôi yêu thế này, làm sao đánh lại được? Trần Trường Khanh nhận ra cô đang bất an, liền lấy hết giấy tờ trong người ra. Không chỉ có chứng minh thư, mà còn cả chứng chỉ từ hội địa sư. Chức danh ghi trên đó là thần cơ. Giờ cô tin tôi được chưa? Xin lỗi nhé, tôi quen xui xẻo rồi. Không dám tin mình gặp được người tốt. Chuyện tốt thế này lại rơi vào tôi. Đạo trưởng giúp tôi thế này, tôi cần trả anh cái gì không? Tôi chẳng cần gì cả. Chỉ là trước đây tôi tính ra cô là người hữu duyên, giúp cô cũng là tu luyện cho chính tôi. Cô đứng ngay ra đó, suy nghĩ mãi mà không nói thành lời. Có khi tôi thật sự đổi vận rồi. Gặp được người tốt không cần báo đáp. Nhưng đến ngày hôm sau, việc cô có một đạo sĩ bên cạnh bị Giang Giao phát hiện ra. Thế kỷ 21 rồi đấy. Sao cậu còn tin mấy thứ thần thần bí bí này? Nói ra người ta cười cho đấy. Giao Giao, hồi đó nhà tớ tự nhiên liên tục gặp chuyện không may. Tớ nghi lắm, chắc là phong thủy có vấn đề. Đạo trưởng Trần không lấy tiền, giúp tớ miễn phí, nên tớ muốn thử tin anh ấy một lần. Sắc mặt Giang Giao hơi khó coi, nhưng vẫn nắm tay cô, ra vẻ khuyên nhủ tận tình. Như ý, chúng ta phải tin vào khoa học. Giờ nhiều lắm. Làm sao cậu biết? Người cậu gặp là thật sự có bản lĩnh. Tớ hiểu cậu không cam tâm. Nhà đang yên đang lành bỗng tàn nát. Nhưng giờ mọi chuyện đã vậy rồi. Cậu làm được gì nữa đâu. Nghe tớ đi. Tránh xa cái gã đạo sĩ đó ra. Thời buổi này, kẻ mạo danh đạo sĩ lừa đảo nhiều lắm. Tớ sợ cậu bị thiệt thôi. Lúc này, Giang Giao quá phản đối sự hiện diện của Trần Trường Khanh. Phản đối đến mức khiến Ôn Nhu Ý lại nghi ngờ anh ta. Nghĩ kỹ thì, nhà Giang Giao làm ăn phát đạt ngay sau khi nhà tôi gặp nạn. Nếu đúng là Giang Giao làm thật, thì chẳng phải tôi đã rước sói vào nhà sao? Thấy cô không chịu nhượng bộ, Giang Giao tức giận. Nhu Ý, cậu tin hắn hay tin tớ? Nếu cậu cứ khăng khăng dây dưa với tên lừa đảo đó, thì từ nay tớ không quan tâm cậu nữa. Nghe vậy, Trần Trường Khanh hùng hổ bước ra từ trong phòng. Cô nói ai là lừa đảo? Tôi lừa cô ấy cái gì? Nói rõ ra xem nào. Nói thật, giờ tôi chẳng biết tin ai trong hai người nữa. Hesi, Ôn Nhu Ý, cậu còn dẫn hắn về nhà nữa à? Giờ lập tức đuổi hắn đi ngay cho tớ. Giao Giao, cậu về trước đi. Ngày mai tớ qua giải thích với cậu. Giang Giao không cam lòng nhìn cô. Hừ, cuối cùng bực bội đóng sầm cửa rời đi. Nhìn cả buổi thế này, thấy được gì chưa? Nếu không ngoài dự đoán, cô gái vừa rồi chính là người mượn vận của cô.
Chỉ chưa biết kẻ tà tu đứng sau là ai. Dùng loại pháp thuật này để cướp vận mệnh. Cô giật mình run lên. Không ngờ đúng là Giang Giao ra tay. Tôi biết cô không muốn tin. Thế này đi, tôi sẽ che trận pháp lại trước, để đối phương không hút thêm vận của cô nữa. Cô chỉ cần xem cô ta có quay lại tìm không là được. Tiếp tập sau ngày hôm sau. Giang Giao của Nhiên đến. Nhìn Giang Giao mặt mày nhợt nhạt, mắt thâm quầng đầy bầm tím. Hy vọng cuối cùng của cô cũng tan biến. Nhìn gì mà nhìn, tối qua khu nhà tớ đột nhiên cháy. May mà cứu hỏa đến kịp. Sợ quá, cả đêm không dám ngủ. Mệt chết đi được, qua uống với tớ vài ly đi. Ăn mừng tớ thoát chết trong gang tấc. Cô lấy điện thoại ra. Không ngờ thật, chuyện khu nhà bạn thân cháy tối qua lên hẳn hot search. Và đúng là tòa nhà của cô ấy bị cháy thật. Lẽ nào mình hiểu lầm Giao Giao rồi? Sau đó, Giang Giao gọi một đống xiên nướng và tôm hùm. Còn kêu người mang thêm cả tá bia tới. Ôn Nhu Ý tâm trạng nặng nề. Không kiềm được, uống thêm vài ly, nhưng chưa no bụng. Đã say mềm. Trần Trường Khanh bên cạnh cũng gục từ lâu. Chỉ còn Giang Giao ngồi lầm bầm chửi bới. Bảo hai người họ là gà yếu. Không biết qua bao lâu, cô bị buồn tiểu đánh thức. Định đứng dậy đi vệ sinh, thì phát hiện điều bất thường. Giang Giao đang lục lọi khắp phòng cô. Không biết tìm cái gì. Vừa lục vừa lẩm bẩm trong miệng. Con nhỏ chết tiệt, thói quen giấu đồ đến giờ vẫn không bỏ. Rốt cuộc giấu ở đâu rồi? Rồi Giang Giao không biết từ đâu lôi ra một bức tượng mà Trần Trường Khanh đã đặt sẵn trước đó. Hương Tam Thanh, tên khốn đó là đạo sĩ. Chắc là cái này rồi. Giang Giao lẩm bẩm, rồi đặt mọi thứ về chỗ cũ. Sau đó lặng lẽ rời đi. Nhìn đến đây rồi, vẫn chưa chịu tỉnh táo sao? Lúc này, Trần Trường Khanh ở góc phòng đột nhiên lên tiếng, làm cô giật mình run lên. Cô cười khổ, lấy điện thoại gọi cho Giang Giao. Giao Giao, sao tớ dậy không thấy cậu đâu? Đêm hôm cậu đi đâu vậy? Vừa rồi bố tớ gọi, nói mẹ tớ không khỏe, bảo tớ về nhà một chuyến. Tớ thấy cậu ngủ ngon, nên không đánh thức. Cậu nghỉ ngơi đi nhé. Mấy ngày nữa tớ qua chơi với cậu. Lời của Giang Giao dập tắt tia hy vọng cuối cùng của cô. Cô nhắm mắt lại, trong lòng tự mắng mình ngu ngốc. Sao năm đó lại làm bạn với Giang Giao chứ? Còn hại cả bố mẹ nữa. Anh nói đi, bước tiếp theo làm gì? Tôi muốn chúng phải trả giá. Muốn giải quyết triệt để chuyện này, phải quay lại nơi vận mệnh cô bị mượn ban đầu. Sáng hôm sau, họ lái xe về quê cũ của Ôn Nhu Ý. Nhưng giữa đường, một bóng người đột nhiên lao ra. Cô đập phanh gấp, người suýt bay khỏi ghế. Đừng có đùa mạng sống vậy chứ. Muốn chết thì đừng kéo tôi theo. Rồi bóng người nhảy lên capo xe, nhìn cô bằng ánh mắt lạnh lẽo. Cô gái nhỏ, cô thấy tôi giống thần hay giống người? Hả? Xong rồi, chẳng lẽ như trong tiểu thuyết, gặp phải trồn vàng đòi phong ấn? Cô sợ hãi nhìn Trần Trường Khanh, mặt mày tái mét. Đáng sợ quá, tôi chỉ muốn về nhà bình thường thôi. Sao lại đụng phải mấy thứ quái lạ thế này? Lỡ nó như trong chuyện, không hài lòng với câu trả lời của tôi, rồi ăn thịt tôi ngay đây thì sao? Lúc này, Trần Trường Khanh hít sâu một hơi, rồi ném một thứ gì đó ra ngoài cửa sổ. Chúng tôi chỉ đi ngang qua, xe có tiền lộ phí rồi. Người muốn đòi phong ấn thì đợi người hữu duyên khác đi. Sau đó, bóng người nhặt thứ trên mặt đất lên, ngửi một cách thích thú. Nhanh, lái xe đi. Chẳng mấy chốc, họ đến huyện quê cũ. Có lẽ vì về nơi quen thuộc, Ôn Nhu Ý mới thở phào nhẹ nhõm. Vừa nãy là cái quái gì vậy? Đáng sợ thật đấy. Trồn vàng đòi phong ấn. Cô không đoán ra rồi sao? Đứng yên, tôi giúp cô xua tà khí. Nói xong, đạo sĩ lấy một lá bùa từ trong túi, đọc chú ngữ lên lá bùa. Ngay lập tức, lá bùa bốc cháy. Giang tay ra hứng lấy. Cô vô thức đưa tay đón. Kỳ diệu thay, lá bùa cháy trên tay cô mà không hề thấy nóng chút nào. Sau đó, đạo sĩ đổ cho bùa vào một cái chai, lắc vài cái rồi đưa cho cô. Thật sự phải uống à? Cô nghĩ sao? Cô nghiến răng, uống một hơi hết nước trong chai. Cô nén lắm, mới không ra. Cô bị người ta mượn vận, mấy ngày trước lại định làm chuyện dại dột, nên hồn phách giờ không ổn định. Cơ thể cô có sức hút chết người với đám yêu quái ngoài kia.
Thế phải làm sao? Sau này, chẳng lẽ ngày nào tôi cũng gặp mấy thứ kinh dị này? Yên tâm, lá bùa vừa cho cô uống là để che đi khí vận trên người cô. Có lá bùa này, yêu quái bình thường không dám đến gần. Nhưng để chắc chắn, trước khi giải quyết triệt để, cô tốt nhất đừng đi xa tôi quá nhé. Được thôi, tôi nghe anh hết. Nhưng chuyện lấy lại mệnh cách thì không nên chậm trễ. Chúng ta cần nhanh chóng hoàn thành. Sáng hôm sau, đạo sĩ đưa cô một danh sách, bảo rằng mệnh cách của cô bị mượn quá lâu, muốn lấy lại hoàn toàn, cần chuẩn bị khá nhiều thứ, bảo cô đi mua theo danh sách đó. Nhưng khi cô mua xong trở về, một người phụ nữ đột nhiên đi tới, nhét một mẩu giấy vào tay cô. Linh cảm mách bảo cô, cái này rất quan trọng. Nếu không xem, có thể sẽ hối hận cả đời. Khi cô quay lại, Trần Trường Khanh đã chuẩn bị xong xuôi. Trong sân có một bàn thờ nhỏ, mặt đất vẽ đầy trận pháp phức tạp, với những ký hiệu chẳng hiểu nổi. Bên cạnh bàn thờ còn dựng một cánh buồm đỏ to tướng. Cầm cái này, nằm xuống giữa trấn. Cô tưởng mọi chuyện sắp được giải quyết suôn sẻ. Nhưng không ngờ, Giang Giao bất ngờ xuất hiện sau lưng cô. Thiên tài à? Ôn Nhu Ý, chuyện qua lâu thế rồi. Sao cậu cứ phải đào bới lại làm gì? Sống mơ mơ màng màng thế này không tốt sao? Sự xuất hiện của Giang Giao cắt ngang nghi thức. Ôn Nhu Ý nằm trên mặt đất, gió tối mùa thu hơi lạnh. Nhưng lòng cô còn lạnh hơn. Dù sao thì đoán trong lòng và nghe cô ta thừa nhận là hai chuyện khác nhau. Nhu Ý, tớ ghen tị với cậu lắm. Nhà cậu có tiền, muốn gì bố mẹ cậu cũng mua cho. Còn tớ, đến cái vở tập cũng phải năn nỉ mãi, họ mới chịu mua. Nhu Ý, tớ có cách rồi. Chúng ta đổi mệnh đi. Như vậy tớ cũng sẽ có vận may như cậu. Bố mẹ tớ chắc chắn sẽ thích tớ hơn. Nhu Ý, chúng ta làm như trong phim nhé. Cắt kiểu tóc giống nhau đi. Người ta bảo bạn thân phải giống nhau mà. Lúc này, ký ức sâu thẳm trong đầu Ôn Nhu Ý. Từng câu từng chữ hiện lên rõ mồn một. Nhu Ý, dừng tay đi. Chỉ cần cậu chịu dừng lại, tớ sẽ cho cậu 100 vạn làm bồi thường. Dù sao giờ có lấy lại mệnh cách thì bố mẹ cậu cũng chẳng sống lại được đâu. Nhưng thứ này vốn dĩ thuộc về tớ. Tớ tự thấy nhà tớ đối với cậu không tệ. Sao các cậu lại làm chuyện thất đức thế này? Ha ha ha. Còn hỏi tại sao? Dĩ nhiên là vì tiền. Chỉ vì nhà tớ nghèo, mọi người đều khinh thường tớ. Chúng ta thân thiết thế này. Em nhờ bố cậu sắp xếp việc cho bố mẹ tớ. Các cậu cũng không chịu. Cùng tuổi với nhau. Sao cậu được làm thiên kim tiểu thư? Còn tớ ngày nào cũng phải phụ bố mẹ bán hàng. Chật chật chật. Đây chẳng phải nông phu và rắn sao? Giang Giao, cách âm độc này cậu nghe từ đâu ra vậy? Ai dạy cậu làm chuyện này? Nhưng Giang Giao chỉ tiết lộ có một lão đạo sĩ điên. Còn lại nửa lời cũng không nói thêm. Chỉ phá hoại trận pháp trên mặt đất. Rồi Trần Trường Khanh cười nham hiểm, trói cô ta lại, ném xuống cạnh Ôn Nhu Ý. Tiếp đó, anh ta bấm tay niệm chú, miệng lẩm nhẩm gì đó rất khẽ. Một lúc sau, cô cảm thấy nhẹ nhõm chưa từng có. Như thể bóng tối đè đầu cô hơn chục năm, đột nhiên tan biến hết. Đúng lúc này, Trần Trường Khanh nhanh chóng tiến lên, trói luôn cả cô. Trần Trường Khanh, anh làm gì vậy? Ha ha ha. Tôi đợi 10 năm, cuối cùng cũng tìm được cơ hội, gặp được người từng bị đổi mệnh như các cô. Linh hồn của các cô là nguyên liệu tốt nhất để luyện đồ chuyển vận. Ha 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 ha. Tôi chỉ muốn mượn vận của cậu, nhưng hắn lại muốn mạng cậu. Cậu cứ khăng khăng tin hắn. Giờ đến mạng cũng chẳng giữ được rồi nhé. Câm miệng đi, cô nghĩ mình là người tốt chắc. Các người đều làm tôi thấy ghê tởm như nhau. Trần Trường Khanh chẳng buồn để ý cô ta, chỉ nghiêm túc niệm những câu chú khó hiểu. Ngay lập tức, mặt Giang Giao trắng bệch. Cô ta đau đớn ngã lăn ra đất. Á, sao cô lại không sao? Trần Trường Khanh không tin nổi, lại đọc chú ngữ thêm lần nữa. Giang Giao lăn lộn khắp sàn, nhưng cô vẫn chẳng hề hấn gì. Trần Trường Khanh tức đến phát điên, đá cô ngã xuống đất.
bắt đầu lục soát người cô. Rồi thì Trần Trường Khanh lôi từ túi cô ra một lá bùa. Khi nhìn rõ nội dung trên bùa, sắc mặt anh ta thay đổi hẳn. Sao cô lại có thứ này? Lấy đâu ra? Dĩ nhiên là tôi đưa cho cô ấy. Một người phụ nữ xinh đẹp bước tới từ hư không. Trường Khanh, cậu vẫn còn mê muội sao? Sư tỷ, tôi chuẩn bị bao nhiêu năm, chờ mãi mới có cơ hội này. Nếu chị cản tôi sẽ giết luôn cả chị. Thì cứ thử xem. Cuối cùng cũng đến, chậm chút nữa là tôi to luôn rồi. Ngay lập tức, Trần Trường Khanh và người phụ nữ bí ẩn đánh nhau long trời lở đất. Con đứng ngây ra đó làm gì? Chạy mau đi, muốn bị đá đè chết thật à? Cô không phải mong nó đè tôi đến chết sao? Cứu tôi làm gì? Im đi. Muốn chết dễ thế à? Không có cửa đâu, cô phải sống cho tốt. Để nhìn nhà cô tàn nát. Trần Trường Khanh cuối cùng không phải đối thủ của người phụ nữ. Chẳng mấy chốc đã thua trận, bị đá ngã lăn ra đất. Sau đó, người phụ nữ dùng dây lúc nãy trói Ôn Nhu Ý. Trói luôn anh ta. Cô quen cô ta từ bao giờ? Tôi rõ ràng không để lộ chút sơ hở nào. Trước đó cũng vậy, tôi nói gì cô cũng tin hết mà. Dĩ nhiên từ lúc anh nói giúp tôi miễn phí. Sao có quý nhân miễn phí giúp đỡ mà cô lại nghi ngờ được chứ? Thứ miễn phí mới là đắt nhất. Tôi xui xẻo bao nhiêu năm, không đời nào trước khi chết lại có quý nhân xuất hiện. Nên từ đầu tôi đã chẳng hoàn toàn tin anh. Con trồn vàng hôm đó chúng ta gặp, chắc cũng là anh sắp đặt để diễn kịch, đúng không? Cái này cô làm sao nhìn ra? Mọi thứ quá suôn sẻ. Thời điểm xuất hiện cũng trùng hợp quá. Như thể chuyến đi này chỉ để tôi tin anh nhiều hơn. Một hai lần thì có thể nói là tình cờ, nhưng nhiều lần thì chắc chắn có vấn đề. Sau đó, qua lời ép hỏi của người phụ nữ bí ẩn, cô cuối cùng cũng biết. Hóa ra kẻ xem bói cho nhà Giang Giao và giúp họ mượn vận chính là Trần Trường Khanh. Người phụ nữ thay Trần Trường Khanh hoàn thành bước cuối. Mệnh cách của Ôn Nhu Ý chính thức được lấy lại. Cô rốt cuộc không còn lo lắng gì nữa. Còn nhà Giang Giao mất đi mệnh cá chép, định sẵn sẽ dần dần suy tàn.